giờ Tích ăn cỏ he. Không, không, không. Trả bánh này cho tôi. Nhanh. Quả nè. Anh có kéo bánh mà ban đầu dữ vậy? Quá đi. Hồ sẽ bố tù. Chịu thua đi đó. Rồi trả bánh này cho tôi. Không, bánh này là của tôi. Có ngon mà tới lá này. Cái đồ tham ăn. Ủa, nhìn mày lâu lắm rồi đi. Cay quá. Ау. Bánh cho tôi. Ly hả? Còn chưa, chị trả bánh cho tôi. Trừ làm sao đây ta? Chứ không lẽ bấm qua bấm lại hoài đến bao giờ? Phải nghĩ cách thôi. Có cách rồi. Ủa, súng mày to dữ vậy? Wow, súng này thì nó chết chắc. Thứ bảy rồi nha. Noah.
Dạ. Trời ơi, làm giật mình. Không có cái này làm sao mà bắn được. Quá sao không nó đón. Thì đó là mình rớt bãi thôi. Chịu thua đi, trả bánh đây cho tôi. Ok, tôi thua. Để tôi chọn bánh lại cho. Này, chọn bánh này. Là bánh bầu. Thôi, trả bánh đây cho tôi đi. Hey, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của tụi mình nha. Nếu các bạn thấy video này hay, hãy nhớ bấm thích và đăng ký để ủng hộ cho chúng mình ra thêm nhiều video mới hay hơn và thú vị hơn nha. Chào tạm biệt. Chúc các bạn một mùa Giáng sinh vui vẻ nha.